Xin chào các bạn, mình là Thủy. Rất vui được gặp lại các bạn trong podcast Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Thời gian trôi nhanh quá phải không các bạn? Bây giờ đã gần hết tháng 10 rồi, nhưng ở Việt Nam vẫn còn nhiều cơn bão. Bão là những trận mưa to, gió mạnh, thường xảy ra ở những vùng nhiệt đới, khiến cho mùa mưa kéo dài hơn bình thường. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nói về một chủ đề mang tính xã hội, rất thực tế và cũng đang được nhắc đến nhiều trên toàn thế giới. Đó là ảnh hưởng của biến đổi khí hậu tại Việt Nam. Hy vọng qua tập này, các bạn không chỉ học thêm nhiều từ vựng mới, mà còn hiểu rõ hơn về tình hình thời tiết và môi trường ở Việt Nam. Trước hết, biến đổi khí hậu có nghĩa là khí hậu của trái đất thay đổi theo những cách không bình thường. Ngày xưa, thời tiết ở mỗi mùa khá ổn định. Mùa hè thì nóng, mùa đông thì lạnh. Nhưng bây giờ, những quy luật đó không còn rõ ràng nữa. Nguyên nhân chính của biến đổi khí hậu là các hoạt động của con người. Ví dụ như đốt nhiên liệu hóa thạch, vứt rác bừa bãi khiến rác thải không được xử lý, phá rừng hay ô nhiễm không khí. Tất cả những việc này đều làm cho nhiệt độ trung bình của trái đất tăng lên, gọi là hiện tượng nóng lên toàn cầu. Biến đổi khí hậu khiến thời tiết trở nên cực đoan. Thời tiết cực đoan nghĩa là lúc thì quá nóng, lúc thì quá lạnh, lúc thì mưa to kéo dài, lúc lại hạn hán lâu ngày. Ví dụ ở Việt Nam, mỗi năm có rất nhiều cơn bão mạnh, gây thiệt hại về người và của. Các tỉnh miền Trung và miền Bắc thường là nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Chịu ảnh hưởng nặng nề tức là bị tác động nhiều nhất khi bão đến. Một vấn đề nghiêm trọng khác là nước biển dâng cao, làm cho nhiều vùng thấp bị ngập mặn. Bị ngập mặn là quá trình đất hoặc nước trở nên mặn. Khi nguồn nước bị nhiễm mặn, nước ngọt sẽ trở nên khan hiếm, rất ít, rất khó tìm. Nước ngọt là nước dùng để uống, nấu ăn, trồng trọt, chăn nuôi. Khi thiếu nước ngọt, con người, cây cối và cả động vật đều gặp khó khăn trong việc tồn tại. Ngoài ra còn có hiện tượng gọi là triều cường. Triều cường nghĩa là nước biển dâng lên theo chu kỳ, tràn vào sông, rạch, thậm chí tràn lên cả đường phố. Vì hệ thống thoát nước ở nhiều thành phố Việt Nam còn hạn chế, cộng với triều cường, nên sau mỗi cơn mưa lớn, đường phố thường bị ngập, khiến việc đi lại rất khó khăn và nguy hiểm. Trước tình hình đó, nhiều nhà môi trường đã tổ chức nhiều chiến dịch để nâng cao nhận thức của cộng đồng. Nâng cao nhận thức nghĩa là giúp mọi người hiểu rõ hơn về một vấn đề để họ hành động có trách nhiệm hơn. Những chiến dịch này thường khuyến khích mọi người giảm tốc độ đô thị hóa, trồng thêm cây xanh, giảm sử dụng túi nhựa và tiết kiệm năng lượng. Về phần mình cũng cố gắng góp phần nhỏ bé vào việc bảo vệ môi trường bằng những hành động hàng ngày. Ví dụ, mình hạn chế sử dụng xe cá nhân, thay vào đó mình đi bộ hoặc dùng phương tiện công cộng. Mình cũng tái sử dụng đồ vật càng nhiều càng tốt, chẳng hạn như dùng chai nước nhiều lần, mang túi vải khi đi siêu thị và tiết kiệm điện ở nhà. Những việc nhỏ như vậy nếu ai cũng làm sẽ tạo nên sự thay đổi lớn. Mình luôn nghĩ rằng bảo vệ môi trường không chỉ là việc của chính phủ hay các nhà lãnh đạo, mà là trách nhiệm của tất cả mọi người. Chúng ta cần sống có ý thức hơn để trả lại một trái đất xanh tươi cho thế hệ sau. Còn bạn thì sao? Ở quốc gia của bạn, biến đổi khí hậu đang ảnh hưởng như thế nào? Bạn có nghĩ rằng mỗi người bình thường cũng có thể làm điều gì đó để giúp hành tinh này không? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn nhé. Mình rất muốn nghe. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe đến cuối tập hôm nay. Chủ đề này có thể hơi nghiêm túc, nhưng nếu bạn vẫn kiên nhẫn nghe đến đây, điều đó cho thấy bạn thực sự quan tâm đến trái đất, ngôi nhà chung của tất cả chúng ta. Mình chúc các bạn luôn có cuộc sống bình an và nhiều năng lượng tích cực mỗi ngày. Đừng quên nhấn like và subscribe để ủng hộ mình tiếp tục thêm những tập mới nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo của Easy Vietnamese.
tiếng Việt thật dễ. Tạm biệt và hẹn gặp lại.